đại dương cổ xưa từng phải khiếp sợ với hàm răng sắc nhọn, luôn khát máu của loài mô sa so rất hung mạnh. Nhưng ít ai biết rằng, tổ tiên của chúng từng phải sống chui lùi trước loài khủng long. 95 triệu năm trước, tổ tiên chúng chỉ là loài bò sát nhỏ phải trốn chui trốn nhùi trước các loài khủng long ăn thịt trên đất liền. Bị buộc phải thích nghi, tổ tiên của chúng đã mạo hiểm xuống nước, dẫn đến những biến đổi đáng chú ý trong vòng 3 đến 30 triệu năm tới. Trong thời gian đó, tổ tiên chúng tiến hóa lần lượt thành Đài Lớt xa giật rồi thành Tyler so giật. Chúng đã có màng bơi và hoàn toàn thích nghi với đời sống dưới nước. Nhưng những thách thức vẫn tiếp diễn và chúng tiếp tục sống trong lo sợ dưới làn nước xanh sâu thẳm. Mọi sự cạnh tranh đã kết thúc vào 70 triệu năm trước, khi Tyler Giật đã phân nhánh thành Mosa Sorget từ 15 m và 10 tấn thành 18 m và 28 tấn. Ngay lập tức, Mosa Sorget trở thành kẻ săn môi đỉnh cao, thống trị đại dương cổ đại, hóa thạch của sa so rất được tìm thấy trên khắp thế giới đã cho chúng ta manh mối quý giá về sự tồn tại phi thường của nó. Chân trèo mạnh mẽ, hàm răng sắc như dao cạo và thân hình thuôn dài khiến nó trở thành một vận động viên bơi lội vô song đến 50 km h sẵn sàng bắt kịp bất kỳ con mồi nào mà chúng muốn. Đầu của loài này trông khá giống đầu của cá sấu, với hàng trăm chiếc răng sắc nhọn, chính vì thế lực cắn của chúng vô cùng khủng khiếp, có thể tiêu diệt được cả những kẻ thù được bảo vệ kỹ lưỡng nhất. Nhưng câu chuyện chưa kết thúc. Sau khi đã làm cho các đối thủ của mình bị tuyệt chủng, Mosa tiếp tục tiến hóa. Chúng xâm lấn vùng nước ngọt để bắt cá và các sinh vật khác. Dường như không một thế lực nào trên trái đất có thể ngăn chặn được Mosa Sức mạnh và sự nhanh nhẹn của chúng giúp chúng thống trị thế giới mà không có kẻ thù trên trái đất nào có thể ngăn chặn, trừ một thế lực. Ngoài trái đất, một viên thiên thạch có đường kính 10 km đâm vào trái đất đã chấm dứt thời kỳ của loài khủng long nói chung và cũng như thời đại của Mosa nói riêng thời đại của khủng long những sinh vật khổng lồ thống trị trái đất qua đi nỗi khiếp sợ của đại dương không còn